Bóng ma heo trả thù, nghiệp nhân quả. Trong một ngôi làng nhỏ yên bình, có ông Tám làm nghề mổ heo suốt mấy chục năm. Ông sống cùng vợ và hai đứa con, thằng Tí và con Hoa. Nghề mổ heo mang lại cho gia đình ông cuộc sống sung túc. Nhưng người làng luôn bàn tán về những tiếng heo kêu thảm thiết phát ra từ nhà ông mỗi sáng sớm. Một ngày nọ, ông Tám nhận mổ một con heo lớn mà ông mua từ chợ. Con heo ấy có đôi mắt đỏ lạ thường, ánh nhìn sắc lạnh khiến ông thoáng rùng mình. Dù vậy, ông vẫn hạ liềm. Nhưng kỳ lạ thay, khi con liềm chạm vào da heo, ông nghe thấy tiếng kêu như xé lòng. Tao sẽ không tha cho mày. Từ đó, những chuyện kỳ lạ bắt đầu xảy ra trong nhà ông Tám. Đứa con trai lớn, thằng Tí, bỗng trở nên nghiện ngập, đắm chìm trong ma túy. Nó cầm cố mọi thứ trong nhà để mua thuốc. Còn Hoa, cô con gái ngoan hiền, bị một tai nạn xe nghiêm trọng trên đường đi học về. Hoa sống sót nhưng gương mặt bị hủy hoại. Ông Tám ngày càng suy sụp, mỗi đêm đều nghe thấy tiếng heo rên rỉ văng vẳng bên tai. Một đêm, ông thấy bóng một con heo đen xì đứng trước giường mình, đôi mắt đỏ rực như ngày ông giết nó. Tiếng nói vang lên, nhân quả đến rồi, mày giết tao, giờ tao lấy lại tất cả. Hoảng loạn, ông Tám chạy ra sân thì thấy bóng dáng các con heo ông từng giết đang lướt qua, ánh mắt tràn đầy oán hận. Ông quỳ xuống, gào khóc xin tha. Sáng hôm sau, người ta phát hiện ông Tám treo cổ tự tử ngay dưới chuồng heo. Trước mặt ông là bát máu đông lạnh, giống như cảnh tượng ngày ông hành nghề. Từ đó nhà ông Tám hoang lạnh, không ai dám đến gần. Dân làng thỉnh thoảng vẫn nghe tiếng heo rên rỉ mỗi đêm, như nhắc nhở về nhân quả của kẻ gieo đau thương cho sinh linh khác. Lời kể từ Hoa. Cha tôi làm nghề ấy, chúng tôi trả giá cả đời. Đừng sống chỉ vì lợi ích trước mắt mà quên đi cái giá phải trả. Sau cái chết của ông Tám, Hoa và mẹ dọn về sống tại căn nhà nhỏ ở cuối làng. Dù đã rời xa căn nhà cũ, nhưng những hiện tượng kỳ lạ vẫn bám theo Hoa. Mỗi đêm, Hoa thường nghe thấy tiếng động lạ từ bếp. Ban đầu chỉ là những tiếng keng keng như dao chạm vào thớt, nhưng sau đó tiếng rên rỉ của heo vang lên ngày một rõ. Có đêm, Hoa giật mình tỉnh dậy và thấy bóng dáng một con heo đen xì đứng ở góc phòng, đôi mắt đỏ rực nhìn cô chằm chằm. Khi cô hét lên, bóng dáng đó tan biến, nhưng trên sàn nhà luôn có vết chân lầy lội, như thể con heo ấy vừa đi qua. Một lần, khi Hoa đang quét sân, cô nhìn thấy chiếc bóng mình in trên đất, không giống hình dáng con người mà giống một con heo. Hoa sợ hãi, ném chổi bỏ chạy, nhưng chiếc bóng vẫn lù lù bám theo. Những hiện tượng càng ngày càng kỳ quái hơn. Một đêm, Hoa nghe thấy tiếng khóc lóc trong phòng mình. Khi bước vào, cô thấy trên bàn có một chiếc đầu heo đang nhìn cô, miệng mấp máy những lời oáng thán, tiếng nói lạnh lẽo vang lên. Người thân của mày đã trả giá, nhưng tội nghiệp của cha mày vẫn còn, tao sẽ không để yên. Quá hoảng sợ, Hoa tìm đến bà Ba, một người chuyên xem bói và hóa giải nghiệp chướng trong làng. Bà Ba khuyên Hoa lập bàn thờ để cầu siêu cho những sinh linh mà ông Tám đã sát hại. Bà còn đưa cho Hoa một sâu chuỗi hạt, dặn phải đeo bên mình để xua đuổi vong hồn oán hận. Hoa làm theo lời bà Ba. Suốt 7 ngày 7 đêm, cô cùng mẹ cầu nguyện, đốt nhang và tụng kinh. Mỗi đêm, cô đều mơ thấy những con heo đứng xung quanh. Ánh mắt từ oán hận dần chuyển sang bình thản rồi tan biến. Sau tuần lễ cầu siêu, những hiện tượng kỳ quái dần biến mất, nhưng trong lòng Hoa vẫn luôn mang nặng nỗi ám ảnh. Cô thường kể lại câu chuyện của mình cho những người trẻ trong làng, nhắc nhở họ về sự tàn nhẫn và hậu quả của nghiệp sát sinh. Làm người, hãy sống với lòng từ bi, Hoa nói. Tưởng chừng mọi chuyện đã chấm dứt sau lễ cầu siêu, nhưng những hiện tượng kỳ lạ vẫn tiếp tục ám ảnh Hoa, như một lời nhắc rằng nghiệp chướng không dễ dàng rũ bỏ. Một đêm, khi Hoa chuẩn bị đi ngủ, cô thấy gương trong phòng bỗng mờ dần, không phải vì hơi nước, mà bởi một hình ảnh kỳ dị đang hiện lên. Trong gương, cô thấy một cảnh tượng quen thuộc. Cha cô, ông Tám, đang mổ một con heo. Nhưng lần này, con heo không vùng vẫy mà quay đầu, nói bằng giọng người, nghiệp chướng của mày chưa hết đâu ông Tám, tao sẽ đòi lại tất cả. Cảnh trong gương biến mất, để lại khuôn mặt thất thần của Hoa. Cô vội che gương lại, nhưng cảm giác bị theo dõi không buông tha. Ngày hôm sau, Hoa nghe tin mẹ cô đột ngột bị ngất khi đang ra chợ. Bà tỉnh lại nhưng luôn mê sảng, nhắc đến những con heo đang đòi mạng. Hoa quyết định quay lại gặp bà Ba để tìm lời giải. Bà Ba lặng người sau khi nghe câu chuyện, rồi nói, không phải mọi vong hồn đều dễ siêu thoát. Nghiệp của cha cô quá nặng, con heo cuối cùng ông ấy giết mang oán khí mạnh nhất. Nó không chỉ muốn trả thù mà còn muốn kéo cả gia đình ông xuống.
Bà ba khuyên Hoa phải làm một lễ cúng lớn tại nơi ông Tám từng làm nghề, đồng thời tìm đủ những người trong làng từng bị ông Tám gây tổn hại để xin lỗi và chuộc lỗi. Hoa làm theo, nhưng khi lễ cúng vừa bắt đầu, gió lạnh thổi ào qua. Bóng những con heo đen xì hiện lên trong khói hương, đôi mắt đỏ rực nhìn xoáy vào mọi người. Bỗng, một giọng nói vang lên. Tội nghiệt đã gieo, ai dám xóa bỏ? Hoa can đảm bước lên, quỳ xuống và khóc. Xin hãy tha cho gia đình tôi sẽ dùng cả đời để chuộc lỗi thay cha mình. Khói hương dần tan, những bóng ma biến mất, nhưng một cảm giác lạnh lẽo vẫn bao trùm. Từ đó, Hoa không còn gặp những hiện tượng kỳ lạ nữa, nhưng cô vẫn sống trong nỗi day dứt. Cô dành phần đời còn lại để làm việc thiện, giúp đỡ những người khó khăn, như một cách để xoa dịu nỗi oán hận vẫn còn lẩn khuất đâu đó. Nhân quả là thứ không thể trốn tránh, chỉ có thể đối diện và sửa sai, Hoa thường nói với mọi người. Tưởng chừng mọi chuyện đã yên ổn sau lễ cúng lớn, nhưng những hiện tượng kỳ bí vẫn lặng lẽ bám theo Hoa. Một đêm, khi Hoa đang ngồi đọc kinh trong căn nhà nhỏ, ngọn đèn dầu trên bàn bỗng tắt phụt, dù cửa sổ đã đóng kín. Cô vội bật đèn lên thì thấy trên trang kinh trước mặt in hằn dấu móng vuốt, như thể một bàn chân heo đầy bùn vừa chạm vào. Sáng hôm sau, Hoa ra giếng lấy nước. Khi kéo gào lên, nước trong gào không trong mà đỏ ngầu như máu, bốc lên mùi tanh nồng. Cô hoảng sợ đánh rơi gào, nhưng khi nhìn lại, nước trong giếng đã trở lại bình thường. Càng ngày, những giấc mơ kỳ lạ càng ám ảnh Hoa. Trong mơ, cô thường thấy mình bị bao vây bởi những con heo đen, đôi mắt đỏ rực. Chúng không tấn công, chỉ đứng im nhìn cô, nhưng ánh mắt ấy khiến cô nghẹt thở. Cô thường tỉnh dậy trong trạng thái mồ hôi đầm đìa và cảm giác như có ai đó đang theo dõi mình. Một lần, khi Hoa đang quét sân, cô thấy từ xa một người đàn ông lạ mặt đứng trước cổng. Người này mặc bộ đồ trắng cũ kỹ, gương mặt nhợt nhạt, nhưng đôi mắt đỏ rực như đôi mắt con heo mà cha cô từng mổ. Khi cô tiến lại gần, ông ta chỉ nói, oán khí vẫn còn, cô không thoát được đâu. Rồi biến mất ngay trước mắt cô. Hoa nhận ra rằng mọi việc chưa thực sự chấm dứt. Cô tìm đến một ngôi chùa trên núi, nơi nổi tiếng với các vị cao tăng chuyên hóa giải nghiệp chướng. Sư thầy nghe chuyện, bảo rằng khí này không chỉ đến từ nghiệp sát sinh, mà còn là từ sự tham lam và thiếu lòng từ bi. Phải sửa từ tâm mới hóa giải được. Theo lời sư thầy, Hoa bắt đầu hành trình chuộc lỗi dài hơn. Cô tự tay xây một miếu nhỏ tại nơi cha cô từng làm nghề, thờ các sinh linh bị sát hại. Hàng ngày, cô tụng kinh cầu siêu và làm việc thiện không ngừng. Dần dần, những hiện tượng kỳ quái thưa dần. Nhưng trong lòng Hoa, những hình ảnh và âm thanh kỳ bí vẫn mãi là lời nhắc nhở rằng nhân quả luôn tồn tại. Không ai thoát được nhân quả, cô nói với mọi người. Nhưng lòng từ bi có thể là con đường cứu rỗi. Dù đã cố gắng chuộc lỗi bằng cách xây miếu thờ và làm việc thiện, Hoa vẫn không thoát khỏi những hiện tượng kỳ bí. Một đêm, khi cô đang tụng kinh trong miếu, ngọn đèn dầu trên bàn thờ bỗng chập chờn rồi vụt tắt. Trong bóng tối, Hoa cảm nhận được một luồng hơi lạnh thổi qua, mang theo tiếng thở dài nặng nề. Cô nhìn lên bàn thờ, bát nhang bỗng bốc khói mù mịt, tạo thành hình một con heo với đôi mắt đỏ rực. Tiếng nói lạnh lẽo vang lên. Mày nghĩ chỉ cần một cái miếu là đủ để xóa tội sao? Nghiệp của cha mày đã kéo theo quá nhiều sinh mạng, tao sẽ không dừng lại. Hoa cố giữ bình tĩnh, chắp tay lại, miệng liên tục tụng kinh. Nhưng hình dáng con heo không tan biến mà dần tiến lại gần, ánh mắt đầy oán hận. Đột nhiên, một luồng sáng trắng bừng lên từ tượng Phật trên bàn thờ. Sáng hôm sau, Hoa tìm đến sư thầy để kể lại chuyện. Nghe xong, sư thầy trầm ngâm. Oán khí này quá mạnh, không thể hóa giải trong một sớm một chiều. Con cần đối diện với nỗi sợ và oán trách của chính mình. Chỉ khi lòng con hoàn toàn thanh tịnh, những vong linh mới có thể siêu thoát. Trở về nhà, Hoa nhận ra rằng mình vẫn còn mang trong lòng sự sợ hãi và áy náy. Cô bắt đầu thay đổi cách sống, không chỉ tụng kinh mà còn dành thời gian chăm sóc động vật, làm việc từ thiện và giúp đỡ những người khó khăn. Mỗi ngày cô cầu nguyện không chỉ cho cha mình mà còn cho những sinh linh đã mất. Một đêm, trong giấc mơ, Hoa thấy mình đứng giữa một cánh đồng rộng lớn. Những con heo từng ám ảnh cô xuất hiện, nhưng lần này ánh mắt chúng không còn đỏ rực mà trầm tĩnh hơn. Một giọng nói vang lên, lòng từ bi của mày đã cảm hóa chúng tao, nhưng nhân quả vẫn cần thời gian. Kể từ đó, những hiện tượng kỳ quái dần biến mất. Hoa không còn thấy bóng ma, không nghe tiếng rên rỉ trong đêm. Nhưng cô biết rằng đây không phải là sự kết thúc, mà chỉ là một chặng đường trong hành trình chuộc lỗi dài cả đời.
Cứu rỗi không đến từ những hành động bề ngoài mà từ sự chân thành trong tâm, Hoa nói. Và cô tiếp tục sống như một lời nhắc nhở rằng nhân quả không bỏ sót bất kỳ ai. Nhiều năm trôi qua, cuộc sống của Hoa dần bình lặng. Cô không còn bị ám ảnh bởi những bóng ma heo hay tiếng rên rỉ trong đêm, nhưng trong lòng vẫn luôn giữ nỗi day dứt về những tội lỗi của cha. Một đêm, khi Hoa đang tụng kinh trong miếu, gió bỗng thổi mạnh, làm rung chuyển những bức rèm và tắt hết nến. Trong bóng tối, Hoa thấy một bóng người mờ ảo xuất hiện. Đó là cha cô, ông Tám, nhưng khuôn mặt không còn hung dữ mà trầm buồn. Ông Tám chậm rãi nói: "Cha đã thấy những gì con làm để chuộc lỗi. Oán hồn đã nguôi ngoai, nhưng nhân quả không thể xóa bỏ. Con hãy sống tốt, tiếp tục gieo mầm từ bi để bù đắp." Nói xong, ông quay lưng bước vào màn khói mờ, nơi những bóng heo từng ám ảnh Hoa cũng lặng lẽ tan biến. Hoa bật khóc, cảm nhận được một sự nhẹ nhõm trong tâm hồn. Từ hôm đó, cô không còn gặp bất kỳ hiện tượng kỳ lạ nào nữa. Ngôi miếu nhỏ dần trở thành nơi để người dân đến cầu nguyện, nhắc nhở về bài học nhân quả. Dù cuộc sống trở lại bình yên, Hoa chưa từng ngừng làm việc thiện. Cô luôn kể lại câu chuyện của mình như một lời cảnh tỉnh. Nhân quả không bao giờ sai lệch, nhưng lòng từ bi và sự sám hối chân thành có thể làm dịu đi oán hận, mang lại ánh sáng giữa bóng tối. Hồi kết của câu chuyện không chỉ là sự yên bình của Hoa, mà còn là lời nhắc nhở rằng mỗi người đều phải chịu trách nhiệm với hành động của mình, và chỉ lòng thiện mới có thể cứu rỗi tâm hồn.